Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh in nhân đậu xanh nha, mà cái hương vị truyền thống kết hợp với nước cốt dừa, béo thơm, và cái cách làm này thì mình thấy ai cũng sẽ làm thành công ngay lần đầu luôn. Bánh mềm xốp và mình ăn được một tuần không có bị hôi gì hết. Bây giờ mời các bạn cùng xem nha. Ở đây là mình chuẩn bị một chén dung đường 300g. Bên đây là 300ml nước cốt dừa nha, nước cốt nhất cho nó ngon. Dặn thêm chút muối để nước đường nó đậm đà. Mình thêm một ít vani nữa ha. Các bạn không thích thì mình dùng hương bưởi. Mình sẽ cho hết một chén dung đường vô, muối nè. Rồi các bạn cho hết nước cốt dừa vô luôn nha. Nước cốt càng béo thì bánh của mình nó càng ngon. Sẽ trộn sơ cái rồi bắt lên trên bếp để mình nấu cho nó tan đường. Cái hỗn hợp này thì các bạn để lửa nhỏ thôi ha. Nếu mà để lửa lớn quá thì nước cốt của mình nó sẽ bị lợn cợn, mất cái độ béo. Nấu cho nó sôi nhẹ. Nước cốt bắt đầu sôi, đường nó cũng tan rồi nè. Các bạn sẽ cho ống vani vô. Hoặc là nước hương bưởi thì mình cho nửa muỗng cà phê nha. Tùy theo thích cái hương thơm nào các bạn có thể kết hợp cho cái bánh nó ngon. Mình chuẩn bị cái hộp thì cái hỗn hợp nước này nó phải nguội, các bạn hãy cho vô trong hộp để mình cất nha. Sẽ đậy kín để vào ngăn mát tủ lạnh qua một đêm, giúp cho cái hỗn hợp nước đường của mình nó sệt, làm bánh nó sẽ ngon. Phần nhân thì mình có đậu xanh, các bạn rửa sạch xong rồi cái mình ngâm nước cho nó nở mềm nha. Cái phần này là mình làm nhiều để cất tủ lạnh á. Khi mà bắt lên trên bếp nấu thì các bạn cho nước vô, nấu cho nó sôi lên. Rồi các bạn thấy cái đậu của mình nó mềm và nó nhừ vậy là được rồi ha, không có cần phải khô đâu. Sẽ cho hết đậu vào trong có sinh tố. Công thức này nếu mà các bạn dùng 100g đậu thì mình dùng khoảng 70g đường là nó vừa nha. Xay xong thì cho hết cái phần nhân vô trong chảo để mình sên. Mà có thời gian thì các bạn sên nhiều rồi cho vào ngăn đông tủ lạnh, khi nào dùng mình lấy ra mình làm nóng là nó được à. Chứ còn làm từ từ vậy thì nó sẽ hơi lâu, hoặc là mình làm hôm nay qua ngày hôm sau hãy làm bánh. Sau khi sên nhân nó khô ráo rồi bọc kín lại cho nó đừng có bị khô ha, chờ nguội. Phần nhân nó nguội rồi, bây giờ mình sẽ chia ra. 100g đậu xanh thì mình sẽ ra được 350g nhân. Quay cho nó tròn lại, mỗi một viên vậy là mình dùng 35g. Rồi sẽ chia 10 viên. Làm tương tự những cái phần nhân còn lại. Rồi cái mình đi làm bánh luôn. Phần nước cốt dừa mình để qua một đêm, bây giờ sẽ lấy nó ra. Hỗn hợp nước cốt dừa của mình bây giờ nó sệt lắm. Tại vì nếu các bạn không có cho nó sệt thì khi mà mình trộn vào trong bột nó thấm nước rất là ít, thì cái độ ngọt ở trong bánh nó sẽ ít, nó sẽ giảm lại. Đây là bột bánh dẻo hay là bột bánh in, bột nếp chín. Các bạn có thể tìm mua trong những tiệm tạp hóa, hoặc là mình để đường link ở phần mô tả nha. Rồi mình dùng cái khuôn này là cái khuôn bánh trung thu loại 100g, khuôn vuông. Có khuôn nào thì các bạn dùng khuôn đó. Loại hình tròn hoặc là hình vuông gì cũng được. Hoa văn thì tùy ý mình. Sẽ gắn vô ha. Mình sẽ cho một lớp bột khô lên để tráng cái khuôn trước cho nó đừng có bị dính chút mình in bánh nó dễ. Rồi bắt đầu mình sẽ trộn bột nè. Mình sẽ múc vào trong cái cối xay này 5 muỗng canh dung bột. Các bạn có cối xay thì mình dùng, còn nếu mà không có thì dùng bằng tay thì trộn nó sẽ hơi cực một chút nha. Rồi mình sẽ cho vào đây cho đến 2 muỗng rưỡi. Dùng cái muỗng múc bột, hai cái nó bằng nhau nha. Cứ một lượng bột nửa lượng nước là nó vừa. Rồi bây giờ các bạn sẽ xay. Mình xay thì nó nhanh và nó đều lắm. Còn nếu các bạn trộn tay thì mình bóp. Xay xong thì cái hỗn hợp bột của mình nó mịn và nó kết dính nhẹ thôi ha.
chứ các bạn đừng có cho nước đường nhiều quá là nó sẽ bị cứng bánh. Mình sẽ múc một lớp ở bên dưới, bột nó sẽ tơi xốp, các bạn cầm lên nó có cái độ ẩm nhẹ nhẹ, bóp vào nó kết dính nhưng mà nó không có quá ẩm. Thì cái bánh in á, mà các bạn muốn cho nó xốp á, thì bột của mình nó phải tơi tơi á. Đè xong một lớp thì mình sẽ cho tiếp cái lớp đậu xanh ha. Đậu xanh mình cho ở giữa. Cái viên đậu xanh đối với cái bánh này là mình thấy nó nhiều nha. Còn á, các bạn thích ít nhân thì cho ít nhân lại. Và tăng cái phần bột lên cũng được. Đè cho nó chặt xuống, cho cái bánh của mình nó dẻ thì mình in ra nó sẽ đẹp. Và đè cái khuôn các bạn cũng giữ chút xíu nha, thì cái bánh ra nó mới sắc nét. Cái bánh in thì mình in nó dễ lắm các bạn, nó tróc lóc à. Rồi vậy là đã xong một cái bánh đầu tiên rồi nè. Bánh in nhân đậu xanh, lớp nhân ở giữa nhìn rất là hấp dẫn luôn ha. Phần bột thì tơi xốp, cầm lên nó có cái độ nhẹ tay chứ nó không có nặng. Các bạn nhớ cái phần trộn bột rất là quan trọng, nếu các bạn dư nước là cái bánh của mình nó sẽ cứng, ăn nó không có ngon đâu. Làm xong rồi nè. Với 100g đậu xanh thì mình sẽ ra được là 10 cái bánh in và 400g bột nếp chín hay là bột bánh in. Làm sẵn vậy nè, các bạn cứ để yên vậy khoảng 2 đến 3 tiếng là mình ăn được rồi. Khi mà nó tiếp xúc với không khí á, cái bánh của mình nó sẽ mềm và nó xốp hơn, cái lớp bột á, nó sẽ dẻo lại, nó không còn bị khô giống như lúc mình mới in. Còn các bạn trộn á, khi mà mới trộn mà nó dẻo mềm luôn thì khi để nguội 2 đến 3 ngày là cái bánh nó cứng ngắc nè. Đây, bánh rất là xốp, phần nhân đậu xanh mình sên rất là dẻo luôn. Phần nhân này là mình làm nó nhanh. Còn các bạn muốn xem kỹ hơn thì mình để đường link ở phần mô tả chi tiết cái cách mà mình sên nhân từ từ cho các bạn xem. Vì mình đã có chia sẻ video rồi cho nên phần nhân ở trong cái bánh này mình làm nhanh hơn ha, cho các bạn rút ngắn thời gian. Bánh rất là dẻo xốp, nhân thì thơm phức, béo. Cái bánh này đúng là cái hương vị truyền thống là phải có nước cốt dừa vậy nè, kết hợp với cái hương vani. Một món bánh in của Đa Lộc, Châu Thành, Trà Vinh, bánh in đặc trưng. Các bạn làm để cảm nhận được cái hương vị truyền thống nha. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.